2, 3. Chào mừng các bạn đến với Xoay. Cảm ơn Hằng đã nhận lời tham gia chương trình của bọn mình hôm nay. Thì là một người mở bát cho cái chuỗi series những cái buổi nói chuyện giữa NAC và các bạn sinh viên trong trường. Và bọn mình đặt cái tên chương trình là Xoay tại vì mình muốn có một cái góc nhìn đa chiều hơn về các câu chuyện của các bạn trong trường, cũng như là mình sẽ có thể đưa ra những cái câu chuyện trước đây ít được thảo luận đến để mình nhìn nhận là ok, sinh viên VUV cũng có nhiều góc chứ không phải có một vài góc hoạt động trên tại trường. Thì với bọn mình thì khối Rubik thì cần một cái để quan sát được nhiều mặt hơn thì bọn mình cần phải xoay. Thì đấy là lý do vì sao mà mình đặt được cái tên này. Nhưng không biết với Hằng thì khi mà nghĩ đến một cái khối Rubik thì mình có cái hình ảnh nào nó hiện lên không? Hay là một cái ẩn dụ gì không? Mình nghĩ là cái này nó sẽ liên quan tới việc là tất cả mọi thứ nó đều kiểu có một cái mối quan hệ nhất định với nhau á. Và có giống được một cái butterfly effect mà Hằng rất là thích tìm hiểu, thì mọi thứ nó đều có thể tạo tác động đến cái kia và có thể tạo ảnh hưởng lớn. Thế cái điều này nó có ảnh hưởng gì đến cái tiếng nói hay là một cái tính cách gì đấy trong Hằng, một cách mà mình nhìn nhận cuộc sống xung quanh hay là cách mình làm việc? Mình nghĩ là Hằng cũng nhìn nhận mọi thứ khá là analytical. Tức là ví dụ như là khi mà Hằng có một số cái sở thích nhất định, ví dụ như là hiện tại thì Hằng khá là quan tâm đến thời trang chẳng hạn, thì Hằng nghĩ là cái đấy nó lại relate tới một cái từ hồi rất là bé, là hồi xưa lúc mình học cấp 1 ấy, thì mình rất là thích vẽ, xong rồi thích hồi xưa có mấy cái sticker và hình kiểu búp bê Barbie, xong rồi có mấy cái quần áo ấy, xong rồi có thể thay đồ cho nó. Và hồi dùng máy tính thì chơi với game online cũng kiểu thay quần áo cho búp bê ấy. Thì sau này nó cũng sẽ dần dần để tạo ra một cái foundation cho cái việc là sau này mình thích thời trang hơn. Thế tức là Hằng sẽ theo hướng là mình muốn thích kết nối những cái mảnh ghép khác nhau vào để mình có một cái bức tranh lớn hơn để mình nhìn nhận vấn đề, thiên nhiều về phân tích hơn là cảm nhận. Thực ra là cũng có thể. Thực ra thì về cái cách mà Hằng định nghĩa bản thân ấy, thì Hằng thường luôn bảo với mọi người là Hằng theo về creative. Nhưng mà cái cách mà Hằng tìm ra một cái vấn đề gì đấy nó sẽ thường là việc Hằng sẽ đặt rất là nhiều câu hỏi cho bản thân mình. Nếu mà có một vấn đề này thì Hằng sẽ nghĩ là tại sao lại xảy ra như vậy, hay là việc khi mà một người này có một cái sở thích này hay một tính cách kia hay là một cái suy nghĩ thế nọ, thì Hằng sẽ nghĩ là tại sao mà nó lại xây dựng nên cái tính cách như vậy, và cái việc tạo dựng nên cái tính cách này nó đến từ đâu, có thể là về background, về giáo dục hay là về môi trường xung quanh nó ảnh hưởng đến mình như thế nào. Thế thì sang một câu hỏi khác thì như tôi thấy là ở trên UV ấy thì Hằng tham gia vào rất là nhiều các cái gọi là đội nhóm mà thường ở trong gọi là core team ấy. Thì không biết là đằng sau những cái quyết định mà mình tham gia những cái project như vậy ấy, thì mình có một cái định hướng hay là một cái chiến lược nào cụ thể không, như kiểu cái cách mà mình vẫn hay phân tích? Thật ra là cái này là một cái mà mới năm ngoái Hằng mới học được thôi. Tức là mình luôn luôn cần có một cái kế hoạch cho bản thân mình, và cái kế hoạch ấy luôn luôn phải bắt đầu từ cái goal của mình ấy. Thì luôn luôn là sẽ có một cái goal ngắn hạn là khoảng tầm 1 đến 2 năm, hay là cái goal dài hơn là khoảng tầm 5 đến 10 năm. Thì cái goal dài của Hằng 5 đến 10 năm là Hằng muốn tạo ra một cái social enterprise, là một cái mô hình khởi nghiệp tạo tác động xã hội ấy. Và cái gap giữa Hằng bây giờ và cái Hằng mà có thể thực hiện cái ước mơ đó thì là về cái khả năng và cái kiến thức là nhiều á. Thì lý do mà Hằng rất là cố gắng để tham gia vào những cái hoạt động trên BUV hay thậm chí hoạt động ở ngoài với cái vai trò core team hay là leader, là tại vì Hằng rất là quan tâm đến cái việc mà làm thế nào để cho mình có những cái khả năng mà mình cần đạt đến cái mục tiêu của mình, đặc biệt là cái khả năng về leadership skills. Vì Hằng tin là cái khả năng lãnh đạo là một thứ rất là quan trọng khi mà cậu kinh doanh sau này. Và có một điều nữa Hằng rất là tin là một mình Hằng sẽ không bao giờ có thể làm được một cái gì đấy to lớn cả. Và cái khả năng lãnh đạo và truyền cảm hứng cho người khác sẽ giúp cho Hằng có thể tìm được những người có cùng chí hướng với mình. Và đấy là network cũng là một thứ lý do để mình tham gia vào những hoạt động bên ngoài. Đấy, đồng ý. Tức là như vậy thì mình sẽ chọn lọc cái nội dung của cái dự án mình tham gia, và để sau đấy thì trước khi tham gia mình sẽ có một số đặt ra một số mục tiêu là mình tham gia đây mình cần gọi là có thêm cho bản thân những kỹ năng ABC, có phải như vậy không? Hay là tại vì Hằng cũng chia sẻ là mình mới nhận ra cái điều đấy cách 1 năm thôi, nhưng mà mình học ở BUV 3 năm thì trước đây mình sẽ theo hướng là có gì tham gia đấy hay là muốn để khám phá bản thân nhiều hơn? Thực ra là
ngay cả đến bây giờ thì Hằng vẫn tin là mình đang trong một cái hành trình kiểu lifelong self exploration để tìm xem là bản thân mình thích cái gì, giỏi cái gì. Và với Hằng thì cái hành trình này nó vẫn chưa kết thúc, và từ xưa đến nay thì Hằng vẫn theo cái hướng là Hằng cảm thấy một cái dự án nào đấy mà nó có tác động tích cực đến cộng đồng, vì đấy là cái mà thứ Hằng quan tâm á, thì Hằng sẽ apply cái dự án đấy chẳng hạn. Hoặc là khi mình đi làm cũng vậy, nếu mà Hằng đi làm thì Hằng sẽ apply với cái công ty nào đấy mà Hằng cảm thấy là Hằng sẽ happy với việc làm ở đấy. Happy nó không phải có nghĩa là kiểu đi làm thì toàn chơi hay là gì, nhưng mà happy nó là việc là mình cảm thấy một cái sense of achievement khi mà mình làm một cái hoạt động gì đấy mà nó có tác động tích cực đến với mọi người xung quanh ấy. Cái sense of achievement đấy của Hằng là do tự bản thân mình cảm nhận, hay là mình sẽ như là mình sẽ chỉ cảm thấy là mình đạt được một điều gì đấy khi mình nhận được cái sự ghi nhận từ người xung quanh? Thật ra thì Hằng nghĩ là cái này thì hơi nội tâm một tí, tại vì thật ra bản thân Hằng thì cái sense of achievement của Hằng ấy thì thường là nó sẽ không đến từ những cái mà mọi người khen mình nhiều á. Tại vì cái việc mà khen ngợi đối với Hằng thì thật ra là từ bé đến lớn đều kiểu bố mẹ đều rất encouraging rồi ấy. Nên là sau đấy thì Hằng nhận ra là cái việc mà đến in the end of the day thì Hằng cảm thấy là Hằng có tốt hơn hôm qua không, thì đó là cái achievement của mình mỗi ngày thôi. Mình có thể appreciate việc là ngày hôm nay mình đã học được một điều mới, thì là mình đã better than mình của ngày hôm qua rồi. Thế là kiểu mình sẽ có một cái động lực nội tâm, kiểu self-motivate bản thân khá là lớn. Thế thì khi mà qua một cái đoạn hành trình dài như vậy ấy, thì mình cảm thấy như thế nào? Qua một hành trình mà mình sẵn sàng bước vào một cái chặng đường mà mình sẽ đi tìm kiếm xung quanh, thì Hằng sẽ hay có cảm xúc như thế nào với cái hành trình này? Thật ra thì on the downside thì có những lúc nó rất là draining, như kiểu là nếu mà mọi người quen Hằng lâu thì thấy là Hằng làm rất nhiều, và kiểu mọi người gặp Hằng ở trên trường thì thấy là no make up, xong rồi kiểu trông rất là dead inside đấy. Tại vì thật ra là những cái lúc mà mình làm nhiều dự án như vậy á, thì cái creative juice của mình nó cũng cạn dần đi, và có những lúc mà mình phải hy sinh giấc ngủ của mình để làm xong cái deadline. Công nhận cái này đồng ý. Mình cũng trải qua cái cảm giác đấy. Thế nếu mà ví dụ như mình quay lại cái Rubik nhé, thì cái Rubik này sẽ Hằng có biết chơi Rubik không? So bad at this. Không biết chơi Rubik, nhưng mà đây như rất là nhiều kiểu như là khi mà Nhi chơi Rubik thì Nhi sẽ hay nhìn vừa chơi, chứ còn Nhi biết có những bạn là sẽ trước khi chơi thì sẽ nhìn xung quanh một lúc, xong đến lúc chơi ở trên một bạch luôn. Nhưng mình chơi Rubik khá là chậm, thì khi mà mình nhìn nhận cái hình ảnh đấy với cách mà mình tiếp cận những cái hoạt động của mình ấy, thì mình sẽ đi theo hướng là mình sẽ vừa đi vừa dò, hay là mình sẽ có một cái đường hướng là mình sẽ ít nhất là một vài cái bước đi trước xem thế nào. Tôi nghĩ là cũng khá là spontaneous giống như tại vì kiểu lúc của mình thật sự là Hằng thấy một cái việc mà làm cho cuộc sống mình trở nên vui hơn rất nhiều ấy, tại vì mình chả biết cái gì sẽ xảy ra cả. Tất nhiên là trước khi đưa ra một quyết định thì mình sẽ luôn phải obviously là mình sẽ phải phân tích một chút xem là cái này nó có tốt cho mình thật không, và cái này nó mà mình có khả năng để làm được, để giúp cho cái dự án đấy chẳng hạn tốt lên hay không. Thì cái đấy là cái mà Hằng sẽ phân tích trước, là khả năng của mình và cái khả năng người ta cho người cho mình. Nhưng mà thật sự là nếu mà để nghĩ về sâu xa hơn hẳn thì not that deep. Ok, thế thì như vậy thì tại vì Hằng cũng có đề cập cả việc là mình người khá là spontaneous, khá là ngẫu hứng, mình cũng lên kế hoạch. Thế nếu mà để mình có một cái định nghĩa về bản thân là mình là người kiểu sống tại hiện tại, có living for the moment, hay là mình hay lên các kế hoạch là mình cần phải trở thành người thế này kia cho tương lai, thì Hằng thích mình muốn mình hướng theo cái hướng nào? Thật ra thì trước đây thì Hằng đã luôn mô tả bản thân mình là một người kiểu ngẫu hứng ấy, nhưng mà đến mấy năm gần đây thì nhận ra là mình không ngẫu hứng lắm, vì mình rất là luôn kiểu nghiện planning ấy. Mặc dù là nói chung là tại vì Hằng nghĩ là Hằng có một cái goal khá là rõ ràng về việc là Hằng muốn có một cái social enterprise, và Hằng cũng đã định hình cái việc đấy là nó là một cái task rất là khó. Tại vì cái việc ngay cả khi mà khởi nghiệp thôi nó đã là một cái task rất là khó rồi, nói gì đến việc là mình khởi nghiệp một cái gì đấy cho cộng đồng. Thì đấy là lý do mà I have to plan ahead for my life. Thế thì dự định sắp tới của Hằng sẽ là ra trường rồi tìm kiếm một công việc, hay là mình sẽ khởi nghiệp luôn?
Thật ra thì Hằng vẫn còn rất tự ti về khả năng kinh doanh của Hằng. Vì thật ra là mọi người nhìn Hằng như thế nào, nhưng mà thật ra bản thân Hằng không phải là một người giỏi nói chuyện lắm. Thật ra bản thân mình luôn luôn kiểu nhận là very low EQ ấy. Kiểu có những cái rất là basic của xã hội mà Hằng cảm thấy là Hằng vẫn chưa hiểu rõ. Thì thật ra thì hiện tại thì Hằng đang có collaborate với một chị cùng lớp, thì bọn mình đang làm một cái brand thời trang nho nhỏ. Thì Hằng nghĩ là đấy là cái bước đi đầu tiên của Hằng thôi. Tại vì là mình lựa chọn là cái này tại vì là mình nghĩ là đây là một cách để mình test the water vậy, để xem về cái khả năng của mình về việc kinh doanh như thế nào, hay là về việc mà mình có thể cải thiện cái nào ở chính mình á. Tại vì bản thân Hằng thì chưa cảm thấy là mình đủ giỏi để mình làm một cái gì đấy thật sự to lớn. Chưa cảm thấy mình đủ giỏi. Nghe câu này quen quá. Lúc nãy khi mà Hằng có nhắc đến cái sense of achievement thì Nhi có nghĩ đến hai thứ. Thì Hằng là được học bổng 100% giữa Vinschool và BUV đúng không? Thì với Nhi là cái học bổng như kiểu một cái điểm khởi đầu với mình ấy. Nhưng bây giờ mình cũng là sinh viên năm 3 gần ra trường rồi, thì không biết là sau 3 năm đấy thì cái hành trình của Hằng và Hằng nhìn nhận cái việc mà mình có được cái học bổng đấy là như thế nào? Mình có ý nghĩa trên cho mình như thế nào? Đối với Hằng thì cái học bổng là một cái cơ hội để Hằng vào BUV. Vì thật ra là nếu mà không học bổng thì Hằng sẽ không có mặt ở đây. Chính là back to Vinschool cũng thế, tại vì Hằng cũng được học bổng 100% mới quyết định học cấp 3 ở Vinschool. Chứ kiểu nhà Hằng ấy, thật ra là họ hàng của Hằng luôn á, thì luôn luôn có một cái truyền thống là Upboy hoặc là Photo hoặc là Nail. Thế là nó luôn luôn là một cái gì đấy, nếu mà học trường tư ấy thì không được respect lắm. Nhưng mà khi mà có cái danh hiệu học bổng ấy thì họ hàng của Hằng kiểu siêu approve, xong rồi kiểu rất happy với việc là con cháu trong nhà được học bổng 100% kiểu vậy. Rất là thấy rất là nhiều bạn sử dụng cái danh hiệu tốt hơn Hằng rất là nhiều. Ví dụ là dùng danh hiệu để làm YouTuber này, xong rồi để promote bản thân, self promotion, hay là kiểu đăng những cái bài chia sẻ học bổng ra, các bạn ấy cũng gây được rất là nhiều attention về bản thân mình. Và cái việc đấy rất là tốt cho personal branding. Nhưng mà cái đấy là cái mà Hằng chưa làm được. Thật ra là bản thân Hằng thì Hằng không thích kiểu khoe khoang quá nhiều về achievement của mình ấy. Nên là mình rất là grateful với nó, và mình thừa nhận với tất cả mọi người là mình rất là hạnh phúc vì cái cơ hội học của BUV. Nhưng mà cá nhân Hằng thì những cái achievement của Hằng á thì Hằng không phải là một người thích khoe quá nhiều trên mạng xã hội, hay giữ cho bản thân mình và kiểu như là như một cái công cụ để mình có thể làm những công việc mà nó không cần nhất thiết phải quá mang ra ngoài cho gọi là public ha. Thật ra thì Hằng vẫn sẽ giữ nó ở trong CV của Hằng, vì nó rất là đẹp CV. Nhưng mà cá nhân Hằng thì không thích chia sẻ với nó quá nhiều ấy. Tại vì thật ra một phần là vì Hằng cảm thấy là cái học bổng ấy nó không phải là cái achievement mà Hằng kiểu tự hào nhất trong cuộc đời mình ấy. Tại vì như Hằng có chia sẻ trước đây ấy, thì cái mà Hằng thật sự muốn làm là những cái mà Hằng có thể tác động đến cộng đồng ấy. Còn cái việc mà được học bổng ấy thì nó personal hơn và nó không tạo ra cái ảnh hưởng gì cho những người xung quanh mình ấy. Thì không phải là cái mà Hằng quá tự hào để mà nói đến quá nhiều. Wow, thế là rất thú vị. Khoảng mấy tháng thì mình có đọc được một cái dòng chia sẻ của Hằng trên mạng xã hội về cái phần cũng liên quan đến achievement, kiểu ghi nhận achievement của sinh viên trong trường là cái giải contribution award ở trường ấy. Thì mình khá là tò mò không biết là tại đâu mình chỉ đọc thôi, mình cũng không nhắn tin hỏi han Hằng chuyện như nào, thì không biết là Hằng có thể chia sẻ sâu hơn về việc này không? Thật ra thì cái contribution award ấy, đối với Hằng ấy, Hằng nghĩ đấy là một cái bước đi rất là thú vị của BUV. Tại vì là các trường khác thì sẽ không có cái contribution award này đâu, mà mỗi BUV có. Và cái này giúp cho các bạn sinh viên trong trường kiểu thứ nhất là yêu trường hơn, kiểu gắn kết với trường hơn này. Thứ hai là các bạn ấy cũng sẽ có được một cái sense of achievement là mình đã làm một cái gì đấy cho cộng đồng sinh viên BUV chẳng hạn vậy á. Thì thật ra là có một cái vấn đề mà Hằng cảm thấy với cái contribution award này là việc mà cái quy chế để trao thưởng cho cái contribution award này á, với Hằng thì đến bây giờ thì cái contribution award nó không thật sự là giải quyết gì với CV của Hằng cả. Nhưng mà cái này là về cái sense of achievement này để cho mọi người đều fair and square ấy, thì Hằng nghĩ là cái quy chế của cái việc trao thưởng này nó có thể thay đổi một chút. Ví dụ là hiện tại thì theo Hằng biết thì cái contribution award này thì sẽ được gửi tới cho những cái cá nhân có đóng góp với BUV, và cụ thể hơn là đóng góp sâu sắc với các câu lạc bộ của BUV. Tuy nhiên thì với Hằng nhá, Hằng cảm thấy là có một số thứ có thể thay đổi. Vì có một số các bạn nhé, ví dụ các bạn cá nhân, các bạn ý đóng góp rất là nhiều cho BUV,
nhưng mà nó lại không nằm ở trong phạm vi một câu lạc bộ và sẽ không được recognize và không được đề cử lên bởi các trường câu lạc bộ, thì các bạn ấy sẽ kiểu automatically bị left out, và vì không có cái đề xuất từ câu lạc bộ đó thì các bạn ấy sẽ không có contribution award. Ví dụ là đợt đấy là Hằng có mention là vì bản thân Hằng cũng chưa được một cái contribution award nào, mặc dù là Hằng đã từng làm SAC, từng làm TEDxUV, từng làm trong cả photography club, fashion club, xong rồi nói chung là gần như club nào cũng đã involve vào hết, nhưng mà chưa có một cái contribution award nào, mặc dù có rất nhiều bằng merit và các thứ. Thực ra Nhi có thể chắc là sẽ có thể trả lời cho Hằng một vài câu hỏi. Tại vì là theo như Nhi biết thì cái contribution award ấy nó sẽ dựa một phần trên các cái tiêu chí liên quan đến các câu lạc bộ thôi. Còn theo như mình biết là ở phòng SE thì các chị có một cái bảng kiểu như là ghi lại các cái hoạt động của sinh viên, và cái việc mà các bạn tham gia câu lạc bộ ấy nó chỉ là một yếu tố cho cái việc để xem xét xem bạn này có được contribution award hay không. Và một cái điều nữa là khi mà các bạn ý có club award ấy, cái club award thì nó sẽ được trao theo hướng tập thể, tức là kiểu như mình có một cái đóng góp nổi bật cho câu lạc bộ đấy và câu lạc bộ đấy đưa ra một cái quả nổi bật thì trường sẽ trao cho cả một tập thể đó vì mình đóng góp trong tập thể. Thì theo như mình hiểu là cái contribution award này ngoài club ra thì sẽ còn là các cái hoạt động mình tham gia trong trường với cái danh nghĩa cá nhân như thế nào thì trường sẽ sau đấy sẽ xem xét cụ thể hơn. Thì mình nghĩ là cái này nó như cả một cái góc nhìn, mỗi người có một góc nhìn khác nhau, và đây là một cái cơ hội tốt để tất cả mọi người đều có thể đưa ra ý kiến, và bọn mình cũng rất là muốn là những cái bạn mà đang xem cái series này có thể comment ở dưới cái video này để xem, bọn mình cũng muốn rất là nghe xem là các bạn muốn góc nhìn về cái vấn đề này như thế nào. Rất cảm ơn Hằng đã nhận lời tham gia cái buổi ngày hôm nay. Thì đây là số đầu tiên thì bọn mình rất là mong là có được sự đón nhận của mọi người đầu xuôi đây loạt. Và bọn mình cũng muốn gửi tặng Hằng một món quà mà hôm qua mình đã tự vác xe máy đi lanh quanh để chọn, không biết là rất là mong là Hằng sẽ thích món quà này nên mình gửi tặng Hằng. Thank you so much ạ. Cái này sẽ là một cái bộ màu và mình mong là Hằng sẽ có thể nó sẽ đồng hành cùng Hằng trên con đường vẽ thêm nhiều màu sắc và khám phá cho những chặng đường tiếp theo. Rất là cảm ơn mọi người đã theo dõi cái số xoay đầu tiên của bọn mình, và bọn mình rất là mong là có được sự phản hồi như đón nhận đến từ các bạn sinh viên VUV. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.